Trong video trước, bạn đã thấy cách mà nếu bạn có các đặc trưng cho mỗi bộ phim, chẳng hạn như đặc trưng X1 và X2, cho bạn biết mức độ của một bộ phim tình cảm và mức độ của một bộ phim hành động, thì về cơ bản bạn có thể sử dụng hồi quy tuyến tính để học cách dự đoán xếp hạng phim. Nhưng nếu bạn không có những đặc trưng đó, X1 và X2 thì sao? Hãy xem cách bạn có thể học hoặc tìm ra những đặc trưng đó, X1 và X2, từ dữ liệu. Đây là dữ liệu mà chúng ta đã có trước đây. Nhưng thay vì có những con số này cho x1 và x2, nếu chúng ta không biết trước giá trị của các đặc trưng x1 và x2 là gì thì sao? Vì vậy, tôi sẽ thay thế chúng bằng dấu chấm hỏi ở đây. Bây giờ chỉ nhằm mục đích minh họa, giả sử bằng cách nào đó chúng ta đã học được các tham số cho 4 người dùng. Giả sử rằng chúng ta đã học được các tham số W1 bằng 5 và 0 và B1 bằng 0 cho người dùng 1. W2 cũng là 5, 0 B2 là 0, W3 là 05, B3 là 0, và đối với người dùng 4, W4 cũng là 05 và B4 bằng 0. Chúng ta sẽ lo lắng sau về cách chúng ta có thể tìm ra các tham số này, W và B, nhưng hãy giả sử chúng ta đã có chúng. Và như một lời nhắc nhở để dự đoán xếp hạng của ghi cho phim Y, chúng ta sẽ sử dụng tích của WJ với các đặc trưng của XY cộng với BJ. Để đơn giản hóa ví dụ này, tất cả các giá trị của B thực sự bằng 0. Vì vậy, để giảm bớt một chút việc viết, tôi sẽ bỏ qua B trong phần còn lại của ví dụ này. Hãy xem cách chúng ta có thể cố gắng đoán những gì có thể là các đặc trưng hợp lý cho phim 1. Nếu đây là các tham số bạn có ở bên trái, thì với việc Alice xếp hạng phim 1 là 5, chúng ta nên có W1.x1 nên xấp xỉ bằng 5. Và W2.x2 cũng nên xấp xỉ bằng 5 vì Bob đã xếp hạng nó là 5. W3.x1 nên gần bằng 0 và W4.x1 cũng nên gần bằng 0. Vì vậy câu hỏi là với các giá trị cho W mà chúng ta có ở đây, lựa chọn nào cho x1 sẽ khiến các giá trị này đúng? Chào, một lựa chọn khả thi là nếu các đặc trưng cho bộ phim đầu tiên đó là 1, trong trường hợp đó W1.x1 sẽ bằng 5, W2.x1 sẽ bằng 5, và tương tự W3 hoặc W4 với vector đặc trưng x1 này sẽ bằng 0. And similarly, W3 or W4 dot product with this feature vector x1 would be equal to 0. Vì vậy, những gì chúng ta có là nếu bạn có các tham số cho tất cả 4 người dùng ở đây, và nếu bạn có 4 xếp hạng trong ví dụ này mà bạn muốn cố gắng khớp, bạn có thể đưa ra một phỏng đoán hợp lý về vector đặc trưng x1 cho phim 1 là gì để đưa ra dự đoán tốt cho 4 xếp hạng này ở trên. Và tương tự, nếu bạn có các vector tham số này, bạn cũng có thể thử tìm ra một vector đặc trưng x2 cho bộ phim thứ hai, một vector đặc trưng x3 cho bộ phim thứ ba, v.v. để cố gắng làm cho các dự đoán của thuật toán trên các bộ phim bổ sung này gần với những gì thực sự là xếp hạng được đưa ra bởi người dùng. Hãy đưa ra một hàm chi phí để thực sự học các giá trị của x1 và x2. Và nhân tiện, lưu ý rằng điều này chỉ hoạt động vì chúng ta có các tham số cho 4 người dùng. Đó là điều cho phép chúng ta cố gắng đoán các đặc trưng thích hợp x1. Đây là lý do tại sao trong một ứng dụng hồi quy tuyến tính điển hình, nếu bạn chỉ có một người dùng, bạn không thực sự có đủ thông tin để tìm ra các đặc trưng x1 và x2 là gì. Đó là lý do tại sao trong bối cảnh hồi quy tuyến tính mà bạn khóa học 1, bạn không thể tự mình tìm ra các đặc trưng x1 và x2. Nhưng trong lọc cộng tác, đó là vì bạn có xếp hạng từ nhiều người dùng của cùng một mặt hàng với cùng một bộ phim. Đó là điều làm cho nó có thể cố gắng đoán giá trị hợp lý cho các đặc trưng này là gì. Vì vậy, với W1B1, W2B2, và cứ như vậy cho đến WNUBNU cho n người dùng viết dưới.
Nếu bạn muốn học các đặc trưng C cho một phim Y cụ thể, đây là một hàm chi phí mà chúng ta có thể sử dụng. Đó là tôi sẽ muốn giảm thiểu lỗi bình phương như thường lệ. Vì vậy, nếu xếp hạng dự đoán bởi người dùng ghi trên phim Y được đưa ra bởi điều này, hãy lấy bình phương độ lệch từ xếp hạng phim thực tế Y ghi. Và như trước đây, hãy tính tổng trên tất cả người dùng ghi, nhưng đây sẽ là tổng trên tất cả các giá trị của ghi trong đó, RI ghi bằng 1. Và tôi sẽ thêm 1/2 ở đó như thường lệ. Và vì vậy, nếu tôi định nghĩa đây là một hàm chi phí cho XY, thì nếu chúng ta giảm thiểu điều này như một hàm của XY, bạn sẽ chọn các đặc trưng XY cho phim Y. Sao cho đối với tất cả người dùng ghi đã xếp hạng phim Y, chúng ta sẽ cố gắng giảm thiểu bình phương độ lệch giữa lựa chọn đặc trưng XY của bạn dẫn đến điều gì? Về mặt xếp hạng phim dự đoán, trừ đi thực tế. Xếp hạng phim mà người dùng đã đưa ra. Cuối cùng, nếu chúng ta muốn thêm một số hạng điều chuẩn, chúng ta thêm lambda trên 2 thông thường, k bằng 1 đến n, trong đó n như thường lệ là số lượng đặc trưng của XYK bình phương. Cuối cùng, để học tất cả các đặc trưng x1 đến xnm, bởi vì chúng ta có nm phim, chúng ta có thể lấy hàm chi phí này ở trên và tính tổng nó trên tất cả các phim. Vì vậy, tổng từ Y bằng 1 đến số lượng phim, và sau đó chỉ cần lấy số hạng này từ trên, và điều này trở thành một hàm chi phí để học các đặc trưng cho tất cả các phim trong tập dữ liệu. Vì vậy, nếu bạn có các tham số F và B, tất cả người dùng, thì việc giảm thiểu hàm chi phí này như một hàm của x1 đến xnm bằng cách sử dụng gradient descent hoặc một số thuật toán khác, điều này sẽ thực sự cho phép bạn đưa ra một phỏng đoán khá tốt khi học các đặc trưng tốt cho các bộ phim. Và điều này khá đáng chú ý. Đối với hầu hết các ứng dụng học máy, các đặc trưng phải được cung cấp từ bên ngoài. Nhưng trong thuật toán này, chúng ta có thể thực sự học các đặc trưng cho một bộ phim nhất định. Nhưng trong những gì chúng ta đã làm cho đến nay, trong video này, chúng ta giả định bạn có các tham số W và B cho những người dùng khác nhau. Bạn lấy những tham số đó từ đâu? Hãy kết hợp thuật toán từ video trước để học W và B, và những gì chúng ta vừa nói trong video này để học X, và điều đó sẽ cung cấp cho chúng ta thuật toán lọc cộng tác của chúng ta. Đây là hàm chi phí để học các đặc trưng. Đây là những gì chúng ta đã suy ra ở slide trước. Bây giờ, hóa ra, nếu chúng ta kết hợp hai thứ này lại với nhau, số hạng này ở đây hoàn toàn giống với số hạng này ở đây. Lưu ý rằng tổng trên ghi của tất cả các giá trị của Y là RI ghi bằng 1, giống như tổng trên tất cả các giá trị của Y với tất cả ghi trong đó RI ghi bằng 1. Phép tổng này chỉ là tính tổng trên tất cả các cặp người dùng và phim mà có xếp hạng. Và vì vậy, những gì tôi sẽ làm là đặt hai hàm chi phí này lại với nhau và có điều này, nơi tôi chỉ viết ra phép tổng một cách rõ ràng hơn là tính tổng trên tất cả các cặp Y và ghi nơi chúng ta có xếp hạng của hàm chi phí bình phương thông thường. Và sau đó hãy để tôi lấy số hạng điều chuẩn từ việc học các tham số W và B và đặt nó ở đây. Và lấy số hạng điều chuẩn từ việc học các đặc trưng X và đặt chúng ở đây. Và điều này cuối cùng trở thành hàm chi phí tổng thể của chúng ta để học W, B và X. Và hóa ra nếu bạn giảm thiểu hàm chi phí này như một hàm của W và B cũng như X, thì thuật toán này thực sự hoạt động. Đây là ý của tôi. Nếu chúng ta có 3 người dùng và 2 bộ phim, và nếu bạn có xếp hạng cho 4 bộ phim này, nhưng không phải 2 bộ phim đó, ở đây nó làm là nó tính tổng trên tất cả người dùng. Và đối với người dùng 1, nó có một số hạng, hàm chi phí cho điều này. Đối với người dùng 2, nó có các số hạng và hàm chi phí cho những thứ này.
Nhưng người dùng 3 đã trả về hàm chi phí cho điều này. Vì vậy chúng ta đang tính tổng trên người dùng trước và sau đó có một số hạng cho mỗi bộ phim mà có xếp hạng. Nhưng một cách khác để thực hiện phép tổng là trước tiên hãy xem phim 1, đó là những gì phép tổng ở đây thực hiện, và sau đó bao gồm tất cả những người dùng đã xếp hạng phim 1 và sau đó xem phim 2. Và có một số hạng cho tất cả những người dùng đã xếp hạng phim 2. Và bạn thấy rằng trong cả hai trường hợp, chúng ta chỉ đang tính tổng trên 4 cặp này nơi người dùng đã xếp hạng bộ phim tương ứng. Vì vậy, đó là lý do tại sao phép tổng này ở trên và phép tổng này ở đây có hai cách để tính tổng trên tất cả các cặp mà người dùng đã xếp hạng bộ phim. Vậy làm thế nào để bạn giảm thiểu hàm chi phí này như một hàm của W, B và X? Một điều bạn có thể làm là sử dụng gradient descent. Vì vậy, trong khóa học 1, khi chúng ta học về hồi quy tuyến tính, đây là thuật toán gradient descent mà bạn đã thấy, nơi chúng ta có một hàm chi phí ghi là một hàm của các tham số W và B, và chúng ta sẽ áp dụng gradient descent như sau. Với lọc cộng tác, hàm chi phí không phải là một hàm chỉ của W và B, nó bây giờ là một hàm của W, B và X. Và tôi đang sử dụng W và B ở đây để biểu thị các tham số cho tất cả người dùng và X ở đây chỉ một cách không chính thức để biểu thị các đặc trưng cho tất cả các bộ phim. Nhưng nếu bạn có thể lấy đạo hàm riêng theo các tham số khác nhau, thì bạn có thể tiếp tục cập nhật các tham số như sau. Nhưng bây giờ chúng ta cũng cần tối ưu hóa điều này theo X. Vì vậy, chúng ta cũng sẽ muốn cập nhật từng tham số X này bằng cách sử dụng gradient descent như sau. Và hóa ra, nếu bạn làm điều này, thì bạn thực sự tìm thấy các giá trị khá tốt của W và B cũng như X. Và trong công thức này của bài toán, các tham số là W và B và X cũng là một tham số. Và cuối cùng, để học các giá trị của X, chúng ta cũng sẽ cập nhật X như X trừ đi đạo hàm riêng theo X của cos WBX. Tôi đang sử dụng ký hiệu ở đây một chút không chính thức và không theo dõi cẩn thận các chỉ số trên và chỉ số dưới. Nhưng điểm mấu chốt mà tôi hy vọng bạn có được từ điều này là các tham số của mô hình này là W và B, và X bây giờ cũng là một tham số. Đó là lý do tại sao chúng ta giảm thiểu hàm chi phí như một hàm của cả ba tập tham số này, W và B cũng như X. Vì vậy, thuật toán chúng ta vừa suy ra được gọi là lọc cộng tác. Và tên gọi lọc cộng tác đề cập đến ý nghĩa rằng vì nhiều người dùng đã xếp hạng cùng một bộ phim theo kiểu cộng tác, cung cấp cho bạn một cảm giác về bộ phim này có thể như thế nào. Điều đó cho phép bạn đoán các đặc trưng thích hợp cho bộ phim đó là gì. Và điều này lần lượt cho phép bạn dự đoán những người dùng khác chưa xếp hạng cùng một bộ phim đó có thể quyết định xếp hạng nó như thế nào trong tương lai. Lọc cộng tác này là việc thu thập dữ liệu từ nhiều người dùng, sự cộng tác này giữa những người dùng để giúp bạn dự đoán xếp hạng cho cả những người dùng khác trong tương lai. Cho đến nay, công thức bài toán của chúng ta đã sử dụng xếp hạng phim từ 1 đến 5 sao hoặc từ 0 đến 5 sao. Một trường hợp sử dụng rất phổ biến của hệ thống đề xuất là khi bạn có nhãn nhị phân chẳng hạn như mục yêu thích của người dùng hoặc thích hoặc tương tác với một mục. Trong video tiếp theo, hãy xem xét việc tổng quát hóa mô hình mà bạn đã thấy cho đến nay cho các nhãn nhị phân. Hãy cùng xem điều đó trong video tiếp theo.